Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món tôm ram mặn. Món tôm ram mặn này thì có vỏ vàng bóng, trông rất là đẹp mắt. Khi ăn vào có cảm giác ngọt ngọt, mặn mặn. Vỏ tôm thì giòn rụm, không có bị dai. Ăn cùng với cơm trắng sẽ rất là hao cơm. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để thực hiện món ăn này nhé. Ở đây mình có là 500g tôm. Các bạn chọn loại tôm còn tươi sống thì thịt tôm sẽ chắc và ngọt hơn. Các bạn quan sát thấy cái phần đầu và mình tôm nó còn dính liền với nhau, nó không có bị tách rời ra. Vỏ tôm nhìn trong suốt, không có chuyển sang màu trắng đục là tôm còn tươi. Gia vị thì ở đây gồm có là đường, hạt nêm, muối, tỏi ớt băm và hành lá. Tôm sau khi mua về thì các bạn sẽ rửa sạch và để ráo nước. Các bạn sẽ rửa tôm qua với muối và đường để khử đi cái mùi tanh của tôm. Nhưng mà trước tiên là mình sẽ chia sẻ với các bạn cách để làm tôm. Mình sẽ dùng cái kéo, mình cắt xéo theo cho hết cái phần răng cưa ở trên cái đầu con tôm. Sau đó mình sẽ cắt bỏ đi cái phần râu ở phía dưới. Mình dùng cái mũi kéo nè, mình lấy ra cái phần dơ trên đầu con tôm để mình bỏ ra. Mình cắt sạch cái phần râu và cái phần chân tôm. Cắt luôn phần đuôi. Giữa cái phần đầu và mình á, mình sẽ dùng mũi kéo để mình ghim sâu xuống. Sau đó mình sẽ nhẹ nhàng kéo cái phần cọng chỉ ra. Mình sẽ bắt lên bếp một cái nồi để mà mình đi chiên tôm. Các bạn cho vào nồi một cái lượng dầu nó hơi nhiều một xíu. Mình sẽ cho tôm vào mình chiên. Chiên tôm trước như vậy sẽ giúp cho vỏ tôm bóng, giòn, mà cái thịt tôm bên trong vẫn giữ được cái độ ngọt. Khi cho tôm vào thì các bạn nhớ là cẩn thận nha, để thôi nước trong con tôm vẫn còn á, nó văng lên á, sẽ bị phỏng đấy. Để mà hạn chế cái việc mà tôm nó cho vào chiên nó bị văng nước lên thì các bạn phải để cho tôm thật là ráo rồi các bạn hãy đi chiên. Các bạn để ý là khi mà mình để tôm vào, cái phần dầu nó sủi bọt lên rất là nhiều. Các bạn chiên, các bạn đảo nhẹ cái phần tôm để cho cái vỏ tôm mình nó được giòn đều. Các bạn chiên được một lúc thấy cái phần vỏ tôm của mình nó vàng giòn lên nè, là lúc này tôm của mình đã được rồi. Mình sẽ lấy cái vợt mình vớt nó ra. Cái độ sủi bọt của dầu cũng là cách để mình biết tôm nó đã vàng giòn. Lúc đầu khi mình mới cho vào thì dầu nó sủi bọt rất là nhiều, nhưng bây giờ cái dầu nó không còn sủi bọt nhiều nữa. Khi vớt ra các bạn nhớ lắc cho cái phần dầu mình nó nhiễu xuống bớt nha. Tôm sau khi chiên nhìn cái màu vàng rất là hấp dẫn. Mình sẽ chuẩn bị cái phần gia vị. Mình cho vào đây là 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối và 4 muỗng cà phê đường. Gia vị này thì các bạn có thể thay đổi tùy theo cái khẩu vị của mình nhé. Cho thêm vào đây là nửa muỗng cà phê ớt bột và 2 muỗng cà phê nước lọc. Các bạn quậy cho nó tan đều cái phần gia vị. Mình quậy cái phần gia vị cho nó tan đều để một lúc mình ram tôm cái phần gia vị này nó không có bị vón cục. Bắt lên bếp một cái nồi và cho vào đây là 1 muỗng cà phê dầu. Sau đó các bạn sẽ cho tỏi ớt băm vào để mình phi vàng lên. Khi mà tỏi ớt đã vàng lên mình sẽ cho cái phần tôm vào để mình ram. Với cái cách ram tôm này thì mình chỉ sử dụng muối chứ mình không sử dụng nước mắm. Vì mình cho nước mắm vào sẽ làm cho cái phần tôm của mình, cái vỏ nó bị mềm, nó không có được giòn lâu. Mình sẽ không có cho trực tiếp cái gia vị vào trong đây. Bởi vì nếu mình cho trực tiếp gia vị vào trong đây thì cái phần gia vị nó không có được thấm đều, mà một chỗ nó sẽ lạc, chỗ nó sẽ mặn. Sau khi mà đảo đều cái phần tôm và tỏi ớt đã thấm đều thì mình cho cái phần gia vị lúc nãy mà mình chuẩn bị sẵn vào. Các bạn đảo đều cho cái phần gia vị này nó thấm vào con tôm. Các bạn nhớ là các bạn để lửa cho nó thật là nhỏ thôi nha. Tại lúc này các bạn để lửa lớn là nó dễ bị khét. Nếu như mà các bạn thấy cái phần gia vị nó bị đóng cục dưới đáy nồi thì các bạn có thể cho thêm một xíu nước để cho phần gia vị này nó được thấm đều vào con tôm. Và mình cứ tiếp tục mình đảo đều tay như vậy.
Ram được một lúc thì các bạn thấy cái phần gia vị của mình nó tan hết rồi thì các bạn có thể tắt bếp. Khi tắt bếp rồi thì các bạn vẫn tiếp tục mình đảo thêm một lúc để cho cái phần tôm này nó thấm đều gia vị. Và cuối cùng là các bạn sẽ trình bày ra đĩa. Mình sẽ cho lên trên một ít hành lá và ớt. Món này các bạn sẽ ăn kèm với cơm trắng. Các bạn có thể làm món này cho gia đình mình cùng thưởng thức và hãy để lại dưới bình luận để cùng chia sẻ với mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!